Wow. Vừa mới vào chưa kịp nhìn ngó gì đã thấy bắn nhau tù lum cả lên rồi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục cái cuộc hành trình này với cái ông thợ săn này và những cái đoàn tàu này và cũng trong cái tựa game đó này. Tôi thật sự tôi cũng muốn kết thúc nhanh cái tựa game này để chúng ta chuyển sang cái tựa game khác. Nhưng khổ cái là từ cái hôm mùng 2 tháng 9, cái hôm mà tôi quay cái clip gần đây nhất thì cho đến nay thì tôi cũng chưa upload được. Chả hiểu sao mà từ cái hôm mùng 2 tháng 9 cái là tôi tự dưng mạng tôi nó yếu hẳn đi luôn. Xem cái nhiệm vụ này, con tàu số 14 và một thằng đang chăn sống đang chặn cái đầu tàu đó. Ai đây? GC Dream. Tôi chả biết cái ông này là ai luôn. They hopped a freight train, haven't heard. There was a big payroll in the express safe. So, I hopped the same train. Mấy clip của tôi thì nặng mà tốc độ mạng thì hơi bị dở người. Nên là upload rất là khó khăn. Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of hôm nay quay clip này thì hai cái clip kia tôi vẫn chưa thể upload lên được. Hơi bị chán luôn. Climbing around that train, I must have swallowed 100 damn bugs before I reached that. Younger gang pulled the first train robbery west of the Mississippi. Rồi cố gắng trong này mà up luôn hết mấy cái clip này. Chúng ta sẽ hoàn thành 6 cái game này. Và sẽ chuyển sang cái tựa game khác. Chơi đi chơi lại cái trò bắn nhau này thì tôi thấy bắt đầu thấy chán rồi. Ủa rồi. Từ đâu ấy nhỉ? À đây đây. Wow. Cố lên nào, xong nhanh cái tựa game này ta chuyển sang tựa game khác đi. Chơi này nhiều tôi cũng thấy khá là nhàm chán. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Và có một vấn đề nữa là tôi hiện tại là tôi đang dùng chung. I've been sitting here for quite a cái đường dây mạng này khá là nhiều người. Tôi cũng thắc mắc là liệu có phải là tôi đã bị hàng xóm nào đó chơi đều không? Và tự dưng sau cái hôm 2 tháng 9 mạng của tôi nó trở nên sida như thế này. You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. Rồi, sao tự dưng quay chậm thế? Sốt cả ruột. Chả hiểu luôn. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse James? Chả hiểu cái sự kiện gì mà tự dưng game nó lại cho mình. That story makes no sense at all. Jack. I mean, you gotta be two bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay off the But ball. you seriously think that tired old man went toe to toe with Jesse James? Well, that's better. Did I mention that this Jim was married to the infamous Belle Star? Of course, I didn't learn that until anyway. I made my way forward the best I could. Around the sides, over the roof. Ở đây. Ai rồi? At some point, some sumbitch saw me and shouted, Ôi rồi. "It's the damn Pinkertons!" Tiền sư ngoài. Now, I never worked for that Tí nữa thì chết luôn nhá. But I guess they assumed I was one of his assassins. Chả biết là nó bắn ở đâu nữa mà nó bắn giáp thế. Bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So
So it's no wonder each and every asshole on that train wanted to be dead. Everybody's always trưởng bắn sốt cả ruột mistaken này. for somebody else, aren't they? Đó là trận luôn. Why is that, I wonder? Don't rightly know, Sáng đường. Jack. Cái đoạn này I'm just đi đường telling nó you lăn how léo I đấy. remember. Chả hiểu luôn, mình đứng gần nó quá. Vừa ló mặt ra đã nhìn thấy nó cùi cho phát vào mặt luôn. Mình ghê. Lần này bố sẽ chơi mà trước con lợn. Phải, đinh ra một thằng nữa. Ai đừng chết, em xin này. Được mình thế. Chả biết nó núp đâu nữa luôn. À chắc hết rồi. Ủa. Đậu xanh. Nó chơi thế nào nhỉ? Rõ ràng mình né sang bên trái rồi. Bực mình khủng khiếp luôn. Mẹ em ơi. Rồi bố mày giết mày trước. Ghê luôn. Đây là cái nhiệm vụ đỡ người nhất mà tôi từng tham gia trong cái trò chơi. Cộng thêm với cái tâm trạng thì đó hôm nay nữa thật không hay thế nào luôn. Mày nhá. Mày vào nằm đã. Đi tới đi lui hoài. Và tôi không hiểu là đi tiếp như thế nào đây. À đây. Càng ngày cái trò này càng mang tính chất đánh đố cực kỳ cao luôn. Wow. Thôi rồi. Đéo hiểu. Mẹ rõ ràng đạn mình thấy nó cầm bên phải nó bắn sang bên trái, mình né sang bên phải lại bay sang bên phải. Thiệt sự ngoài. Vừa vào game chết mẹ 3 lần rồi. Mình không chịu được. Ba. Đây cái chỗ nào khác điều nhỉ? Đi cái này nhiều quá. Đúng. À thôi, tặng cho mày một quả này. Rồi sao? Và vấn đề bây giờ là chúng ta sẽ đi ra đó bằng đường nào? Chắc là nhảy lên đây rồi. Và phải không? I wondered if I was ever going to find the front of that train. Or the bastard Bây giờ thấy thằng nào mà right about lên then, I was attacked by some asshole thanh máu thế with a này. Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Tôi thật sự không biết là nó núp ở đâu luôn. Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. What? It was either a bullet or đây. dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, thằng này Jack? cầm súng máy. You're messing with the flow of the story here. Shit. Đừng bắn đi để anh ra bắn mày à. Tiền sử ngoài. Ở bên nó còn à? Không thấy ai. Có súng luôn. Rất là hoành tráng nha. Và xung quanh đây thì mấy thùng thuốc nổ này bắn vào phát là chúng ta thôi là chúng ta lại phải continue lần nữa. Use tuyệt vời chưa? Ta đều dùng khẩu thần chiến tranh lên một lần nữa. Và cái quái nào kia
Cái đoàn tàu này là nhà của bọn này sao mà nó đông đấy. Bọn này chắc là một cái tháng đi tàu rồi. Rất là đông luôn. Rồi. Khẩu này mình biết là nó không giới hạn đạn mà tôi cứ xả bừa đi. Chết thằng nào thì chết. Mình không tốn đạn đâu. Hết rồi. Đi đâu nào. Vừa dừng bắn lại có một thằng. Tôi hơi kén luôn mấy cái thùng thuốc nổ ngay bên cạnh luôn. Lỡ bắn phải cái là coi như hỏng người luôn. Không ai đây. Đi tiếp nào. Hai em. Sure were a lot of men determined to die that day. Ôi giời. 4 anh em siêu nhân luôn. Không thấy ai cả. It was then that Jesse detached the express car from the rest of the damn train. Đậu xanh. Chả hiểu cái màn nó yêu cầu cái gì luôn. Tiến sư ngoài. Chả hiểu luôn. À vâng. Một phát. Tôi sẽ né thằng này luôn. Ê! Mày đấy. Má nó. Chả hiểu sao mình thoát được luôn. Và bây giờ thì à, cái thằng này nó phá được cái toa ấy để cắt đuôi mình. Of course he didn't. Everybody knows that Jesse was killed by Bob Trên mất Ford. 4 lần trong cái trò chơi này. Jesse went out like John Wesley Hardin. Này là ngày cực kỳ đen shot him luôn. in the back of the head. Yes, it doesn't matter how far you run, does it, Ben? Your past always catches up with you. Nào bắn nhau đi, nhanh lên để anh kết thúc nó nào. Ngon. Trời. Yeah, I didn't kill Jesse James. Ngại thế. Just wounded Vừa bắn được nó him vừa né được viên đạn convince luôn. him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to him? I figured he was up front with a gun to the engineer's head. Nói chung là That không phải là dễ bastard dàng. slipped away again. Chưa bao giờ mà tôi chơi trong nhiệm vụ nào mà chết nhiều như hôm nay. But first I need to whet my whistle. Phải là khiến các bạn thất vọng quá. Xin lỗi.